mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Bệnh loãng xương, cùng với việc tuổi thọ ngày càng tăng cao, số người già ngày càng nhiều thì trên thế giới, cũng như ở Việt Nam, bệnh loãng xương đang nổi lên là một vấn đề xã hội và ngày càng được quan tâm. Loãng xương là bệnh rất thường gặp, có tỷ lệ mắc bệnh cao, chi phí rất tốn kém trong việc phòng, điều trị, đặc biệt là các chi phí liên quan đến chăm sóc điều trị các biến chứng gãy xương do loãng xương. 1. Loãng xương là gì? Loãng xương được định nghĩa là tình trạng bệnh lý của hệ thống xương, đặc trưng bởi sự giảm khối lượng xương, kèm tổn hại đến vi cấu trúc của tổ chức xương, làm giảm độ chắc của xương, gây nguy cơ gãy xương. Như vậy, khi một người bị loãng xương thì cả chất và lượng của hệ thống xương đều bị suy giảm. Loãng xương được phân thành hai loại tai. Loãng xương nguyên phát là loãng xương mà không tìm thấy căn nguyên nào khác ngoài tuổi tác, phân thành loãng xương nguyên phát tuyếp 2 và hoặc sau tình trạng mãn kinh ở phụ nữ, loãng xương tuyếp Y. Loãng xương nguyên phát có thể do sự lão hóa của tạo cốt bào là tế bào tạo xương, từ đó gây nên thiểu sản xương. Loãng xương thứ phát là loãng xương tìm thấy nguyên nhân do các bệnh lý như cường cận giáp, cường tuyến giáp, hội chứng cu sinh, viêm khớp dạng thấp, viêm cột sống dính khớp, các dị dạng cột sống, các ung thư xương, đau tủy xương, các bệnh lý dạ dày ruột gây rối loạn hấp thu, vân vân, hoặc do sử dụng một số thuốc như corticoid, heparin, phần nâu tơ Anh, vân vân, kéo dài, giảm nội tiết tố sinh dục do cắt buồng trứng, hoặc do dùng thuốc ức chế, vân vân. Đo mật độ xương, một số bệnh lý bẩm sinh cũng gây nên tình trạng loãng xương như bệnh xương thủy tinh, brittle bone disease. Ngoài ra, phải kể đến những yếu tố nguy cơ loãng xương như tuổi cao, giới nữ, chủng tộc, di truyền, tiền sử gia đình có bố mẹ bị gãy xương do loãng xương, thể chất thấp bé nhẹ cân, lối sống tịnh tại, hút thuốc lá nhiều, uống rượu nhiều, dinh dưỡng kém, ăn thiếu chất canxi, vitamin D, C, vân vân. Hiện nay, dựa vào một số yếu tố nguy cơ của loãng xương, các nhà khoa học đã lập nên thang điểm FAAS, Fracture Risk Assessment Tool, để đánh giá nguy cơ gãy cổ xương đùi do loãng xương trong 10 năm, và nguy cơ gãy xương một số xương chính của cột sống, xương cẳng tay, cổ xương đùi và xương bả vai trong 10 năm. Để xác định nguy cơ gãy các xương nói trên trong vòng 10 năm, người ta chỉ cần điền một số thông số, đánh giá yếu tố nguy cơ của bản thân vào bảng tính FAAS có thể tìm trên mạng Internet. Đây cũng là một căn cứ quan trọng, cùng với chỉ số T-score nhằm quyết định có điều trị bệnh loãng xương hay không. 2. Triệu chứng và chẩn đoán. Việc dự phòng loãng xương cần được đặt ra ở tất cả các lứa tuổi, bao gồm tăng cường dinh dưỡng, đảm bảo đủ chất canxi, vitamin D và các yếu tố vi lượng. Rèn luyện thể lực thường xuyên, đều đặn sẽ giúp xương chắc khỏe, làm tăng mật độ xương và làm giảm sự mất xương. Bệnh loãng xương thường biểu hiện kín đáo, tiến triển thầm lặng, không có triệu chứng. Một số trường hợp sau khi có biểu hiện gãy xương tự nhiên, hoặc sau chấn thương nhẹ mới phát hiện ra. Gãy xương ở xương ngoại vi thường gặp ở tay, chân, nhất là gãy đầu dưới xương quai ở cổ tay, hoặc gãy cổ xương đùi. Ở cột sống, gãy xương biểu hiện bởi lún xẹp đốt sống, có thể dẫn đến đau cột sống cấp tính, khởi phát đột ngột, kèm hay không kèm triệu chứng chèn ép thần kinh liên sườn hay thần kinh tọa. Đau cột sống do loãng xương thường có tính chất cơ học rõ, giảm rõ khi nằm và giảm dần rồi biến mất trong vài tuần. Đau xuất hiện khi có một đốt sống mới bị xẹp hoặc đốt sống ban đầu bị xẹp nặng thêm. Trường hợp đau cột sống mãn tính, bệnh nhân đau âm ỉ liên tục, có những lúc đau trội giống đợt cấp. Khám có thể phát hiện giảm chiều cao, gù cột sống, co cơ cạnh cột sống, hạn chế động tác cúi ngửa, ấn đau chói tại chỗ xẹp. Các thăm dò cận lâm sàng cần làm, bao gồm chụp X-quang, có thể thấy mất chất khoáng ở xương, biểu hiện bởi hình ảnh tăng thấu quang, kèm hoặc không kèm gãy xương. Trên phim X-quang chụp cột sống còn thấy các biến dạng lún xẹp đốt sống hình thấu kính, hình chêm gây gù cột sống, vân vân. Tuy nhiên,
Khi có biểu hiện loãng xương trên phim chụp X quang, thì thường là biểu hiện muộn, khối lượng xương đã giảm ít nhất 30%. Biện pháp chính xác nhất và sớm để chẩn đoán loãng xương, theo Tổ chức Y tế Thế giới, là đo bằng máy hấp thụ tia X năng lượng kép. Dual Energy Size Absorption Mechi DXA. Đây chính là tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán loãng xương. Các phương pháp chụp cắt lớp vi tính cộng hưởng từ ít được áp dụng trong chẩn đoán loãng xương do đắt tiền. Siêu âm đo mật độ xương chỉ khuyến cáo khi làm sàng lọc trên cộng đồng. Sau đó, muốn kết luận loãng xương phải đo bằng phương pháp DXA. Hiện nay, có nhiều nơi dùng phương pháp siêu âm đo ở cổ chân, cổ tay, sau đó kết luận loãng xương ngay là chưa thực sự chuẩn xác. Các xét nghiệm máu như hội chứng viêm, xét nghiệm canxi, phosphor, vân vân thường bình thường, trừ trường hợp loãng xương thứ phát có thể thay đổi. 3. Điều trị. Chỉ định điều trị bệnh loãng xương nguyên phát. Ở những trường hợp có tiền sử hay hiện tại bị gãy xương do loãng xương, gãy xương sau chấn thương nhẹ, được chẩn đoán loãng xương bằng phương pháp đo mật độ xương. Hoặc trường hợp đo mật độ xương thấp, nhưng có yếu tố nguy cơ loãng xương kèm theo, và thang điểm FAAX có chỉ số nguy cơ gãy cổ xương đùi do loãng xương trong 10 năm tới trên 3%, hoặc nguy cơ gãy một số xương chính trên 20%. Hiện nay, điều trị bệnh loãng xương nguyên phát đã đạt được nhiều tiến bộ, đặc biệt ngày càng có nhiều thuốc điều trị có hiệu quả tốt. Việc bổ sung canxi từ 1 đến 1,5 gam, phối hợp vitamin D3800UI hoặc canxi triol là dạng hoạt tính sinh học của vitamin D3 với liều 0,25 đến 0,5 microgram một ngày là rất cần thiết. Cần được coi là thuốc phối hợp đầu tay trong điều trị bệnh loãng xương. Các thuốc nhóm bisphosphonates như ridronate, alendronate, vân vân, dùng hàng ngày hoặc tuần một lần có tác dụng tốt. Các chế phẩm mới thuộc nhóm này, như pamironate, zoledronate, có thể dùng 6 tháng đến 12 tháng một lần, có ích lợi trong tạo tuân thủ điều trị cho bệnh nhân. Thường được chỉ định trong loãng xương nặng, hoặc loãng xương thứ phát sau ung thư di căn xương, đa u tủy xương. Người cao tuổi nên bổ sung sữa vào thực đơn hàng ngày. Nhóm calcitonin là hormone do tế bào nang cạnh tuyến giáp tiết ra, dùng đường tiêm bắp, xịt mũi, hoặc pha truyền tĩnh mạch. Trong những chỉ định đặc biệt, ngoài tác dụng ức chế hủy xương, còn có tác dụng giảm đau do loãng xương tốt. Các thuốc nội tiết tố sinh dục nữ, như estroprogestatin, tibolone, không những có tác dụng dự phòng, điều trị loãng xương, còn có tác dụng tốt trong điều trị các rối loạn tiền mãn kinh ở nữ giới. Tuy nhiên, cần lưu ý chỉ định dùng thuốc rất chặt chẽ, không dùng ở những bệnh nhân ung thư vú, tử cung, buồng trứng, tiền sử có thuyên tắc mạch ngoại vi, vân vân. Các thuốc khác như điều biến thụ thể estrogen chọn lọc, Selective Estrogen Receptor Modulator SERM, với chế phẩm Zalosipan, vitamin K2, strontium, vân vân, đã và đang được sử dụng trong điều trị bệnh loãng xương và cho những hiệu quả nhất định. Các trường hợp loãng xương nguyên phát cần chú ý việc điều trị nguyên nhân gây bệnh và không được bổ sung canxi khi có canxi máu tăng cao. 4. Phòng bệnh. Dự phòng loãng xương rất quan trọng vì chi phí thấp hơn rất nhiều so với điều trị bệnh loãng xương cũng như các biến chứng của bệnh. Việc dự phòng loãng xương cần được đặt ra ở tất cả các lứa tuổi, bao gồm tăng cường dinh dưỡng, đảm bảo đủ chất canxi, vitamin D và các yếu tố vi lượng. Rèn luyện thể lực thường xuyên đều đặn sẽ giúp xương chắc khỏe, làm tăng mật độ xương và làm giảm sự mất xương. Cần bỏ các thói quen xấu có thể làm tăng nguy cơ gãy xương, như hút thuốc lá, uống rượu. Nhiều nghiên cứu đã chứng tỏ sử dụng các chất này nhiều làm tăng nguy cơ gãy cổ xương đùi. Với người già, cần chú ý tới phòng nguy cơ ngã do mắt kém, hệ xương khớp không còn hoạt động tốt như người trẻ. Dự phòng loãng xương cần được chú ý đặc biệt ở những bệnh nhân bị bệnh khớp mãn tính, bệnh bộ máy vận động, gây cản trở các hoạt động sinh hoạt bình thường, hoặc các bệnh có sử dụng các thuốc glucocorticoid kéo dài, như viêm khớp dạng thấp, viêm cột sống dính khớp, hen phế quản, vân vân. Ở phụ nữ mãn kinh,
do có nguy cơ mất xương cao. Ngoài bổ sung canxi, vitamin D, thì cần lưu ý đến liệu pháp thay thế hormone dự phòng bằng các hormone sinh dục nữ tổng hợp như estro, progestative, tibolon nếu không có chống chỉ định. Thạc sĩ Bùi Hải Bình. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.